xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Như các bạn đã biết, ở tập mới nhất của đấu phá thương khung, sau khi Tiêu Viêm thành công hấp thu dị hỏa, đã thành công đột phá cửu tinh đấu tông. Cũng bởi vậy, có được thực lực để chiến với hồn điện, Tiêu Viêm đã ngay lập tức đem quân đến giải cứu lão sư của mình. Có thể nói chuyến đi này, Tiêu Viêm đã tính toán vô cùng kỹ lưỡng, bởi vậy mà mọi chuyện diễn ra một cách vô cùng thuận lợi. Rất nhanh, khi được mọi người yểm hộ, Tiêu Viêm đã vào được bên trong ngục tù nơi giam cầm lão sư. Ngay sau đó, bằng vào lực lượng linh hồn cường đại, anh ấy đã thành công chặt đứt những sợi xích giam cầm lão sư của mình và cứu lão ra bên ngoài. Tuy nhiên, mới chỉ đến cửa, hai thầy trò đã lập tức bị Trích Tinh lão quỷ chặn đường. Ngay sau đó, một cuộc chiến cũng liền diễn ra. Thế nhưng, trận chiến này với Tiêu Viêm cũng không dễ dàng gì. Cùng tên Ngũ Tinh đấu tôn đỉnh phong giao chiến, anh ấy cũng có chút thua thiệt. Cuối cùng, hai bên vẫn là phải dùng một chiêu định thành bại. Từ trên người Trích Tinh lão quỷ, ngay lập tức, một quả cầu ngưng tụ lực lượng khủng bố thành hình. Còn bên phía Tiêu Viêm, một đóa Phật nộ hỏa liên cũng được ngưng tụ lại, sức mạnh khủng bố khiến đất trời như rung chuyển. Tuy nhiên, đóa hỏa liên này không nhằm vào Trích Tinh lão quỷ mà lại nhằm vào đại điện nơi giam giữ những linh hồn cường đại. Bởi thế mà ngay khoảnh khắc hai đòn công kích chuẩn bị va chạm thì đóa hỏa liên đột nhiên nổ mạnh, khiến toàn bộ nơi đây rung động. Sau đó, khi toàn bộ những lồng giam bị hỏa diễm thiêu đốt, những linh hồn đang bị nhốt lại nhân cơ hội đó liền chạy đi. Bây giờ, nơi đây đã trở thành một mớ hỗn độn, tiếng người la hét cùng thanh âm va chạm không ngừng vang lên. Thấy vậy, Trích Tinh lão quỷ liền lao về phía Tiêu Viêm trút giận. Thế nhưng, Tiêu Viêm đã ngay lập tức ném ra hỏa lôi tự về phía hắn, rồi nổ tung khiến Trích Tinh lão quỷ bị thương nhẹ. Tuy vậy, hắn vẫn cố chấp đuổi theo Tiêu Viêm. Khi đến gần, hắn liền một chảo bổ tới lấy mạng Tiêu Viêm. Đáng tiếc, thứ hắn vừa xé nát lại chỉ là ảo ảnh, còn Tiêu Viêm, anh ấy đã chạy ra được bên ngoài. Thấy chàng quyết chiến hỗn loạn trước mắt, thanh âm Tiêu Viêm hô lớn nói: "Đã cứu được người, mau đi thôi." Nghe vậy, toàn bộ cường giả bên phía Tiêu Viêm đẩy lui xong đám người hồn điện liền tìm cách thoát vây. Tuy nhiên, đám người kia sao có thể dễ dàng để Tiêu Viêm rời đi. Ngay lập tức, đã có vài tên tách ra lao tới người anh ấy và công kích. Phía sau, Trích Tinh lão quỷ cũng đuổi tới, hắn ta lập tức huyễn hóa ra một cái không gian phong tỏa bao phủ nơi này lại, khiến mọi người giật mình. Làm xong, hắn đằng đằng sát khí liền hướng về phía Tiêu Viêm hạ sát thủ. Tới đây, Tiêu Viêm chỉ có thể dùng ra con át chủ bài, hủy diệt hỏa liên mà thôi. Và để cầm chân đối thủ cho anh ấy ít thời gian ngưng tụ một đòn khủng bố, Tử Nghiên đã điền lao lên cùng Trích Tinh lão quỷ giao chiến. Chỉ trong nháy mắt, con báo nhỏ đã hóa thành nữ nhân xinh đẹp. Sau đó, nàng liên tiếp lao về phía Trích Tinh lão quỷ mà đấm đá. Mỗi quyền tung ra, nàng đều khiến tên kia phải kinh ngạc. Tuy nhiên, do thực lực chênh lệch, Tử Nghiên vẫn bị tên kia đánh thổ huyết. Tuy nhiên, khi hắn định ra tay kết liễu cô nhóc, thì đột nhiên từ trong hư không lại xuất hiện một bàn tay khổng lồ đấm tới. Thấy vậy, Trích Tinh lão quỷ cũng phải cắn răng đón đỡ. Khoảnh khắc va chạm, hắn cũng bị nắm đấm kia chấn bay ra xa. Sau đó, thân ảnh hung chiến cũng liền xuất hiện. Tuy nhiên ở phía xa, nhờ có Tử Nghiên cầm chân địch, Tiêu Viêm cũng thành công ngưng tụ lại một đóa hủy diệt hỏa liên với 4 màu rực rỡ do 4 loại dị hỏa tạo thành. Thấy vậy, Trích Tinh lão quỷ cũng liền phóng đến ngăn Tiêu Viêm lại. Đáng tiếc, hung chiến sau lưng đã lao tới liên tiếp tung quyền, khiến lão gia hỏa kia không tấn công Tiêu Viêm được nữa. Tuy nhiên, Trích Tinh thì quá gian xảo. Nhân lúc hung chiến đấm bay hắn ra xa, hắn đã liền một chảo dùng toàn lực bổ về phía Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm cười nhẹ quát: "Muốn lấy mạng ta sao? Vậy thì ngươi cũng phải chôn cùng ta." Dứt lời, đóa hủy diệt hỏa liên trên tay đã liền ném về phía đối thủ. Tuy nhiên, thủ chảo kia cũng vừa kịp lao tới rồi đập lên ngực anh ấy, khiến Tiêu Viêm bị thương nghiêm trọng, thân thể bay ra xa, đập mạnh vào vách núi. Thế nhưng, tên kia thì không khá hơn, khoảnh khắc hỏa liên nổ tung, Trích Tinh lão quỷ cũng bị nhấn chìm trong biển lửa. Không những vậy, làn sóng hủy diệt còn lan tràn thêm hàng ngàn mét. Trong phạm vi đó, thiên địa một màu đỏ thẫm, rừng rậm thoáng chốc hóa tro tàn. Rất may vào lúc đó, Tử Nghiên đã kịp thời lao tới ôm lấy Tiêu Viêm đang ngất lịm. Tuy nhiên, cũng chỉ tích tắc sau, lại có một luồng hắc diễm kinh khủng xuất hiện, khí tức thậm chí còn mạnh hơn Trích Tinh lão quỷ. Vừa tới, thanh âm bọn họ đã vang lên quát: "Đã nhiều năm qua, dám lấy mạng người của hồn điện, Tiêu Viêm, ngươi là người đầu tiên." Dứt lời, hai gã lục tinh đấu tôn mặc trường bào một đen một trắng, được xưng là Hắc Bạch Thiên Tôn xuất hiện. Trên tay hai lão là thân thể Trích Tinh lão quỷ bị cụt mất một tay. Ngay lập tức, hai lão liền lao vào chiến trường vây bắt Tiêu Viêm. Và liệu rằng trong khi Tiêu Viêm còn đang hôn mê, mọi người thực lực còn kém xa hai gã lục tinh đấu tôn này có thoát được hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.